Kính chào quý vị các bạn. Colorman đang có mặt tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp. Sau khi mà đi tham quan ở trên vụ xã Thường Lạc rồi thì rồi nhảy xuống trực tiếp trải nghiệm kéo vớn cá linh vui quá. Thì về nhà thay đồ, phải chạy về khách sạn thay bộ đồ xong rồi tiếp tục đi vào một cái cơ sở nước mắm cá linh ở địa phương. Thì cũng xin thưa với quý vị các bạn, đây là cái có một số cái cơ sở nước mắm cá linh ở địa phương là mình Colorman hợp tác với các cái hộ nông dân ở đây để sản xuất cái nước mắm nhĩ cá linh Mekong đó. Bởi vì những cái hộ nông dân ở đây thì cũng cái số mà hộ nông dân mà đang sản xuất cái nước mắm nhĩ nước mắm cá linh đó thì cũng hiếm chứ không có nhiều đó. Và đây là một ở đây thì có thể nói đây là một cái cơ sở mà cũng tương đối là lớn, còn chỉ có vài ba hộ thôi. Ở đây thì vài ba hộ làm kiểu lớn lớn này vô chưa gì hết, nghe cái mùi nước mắm nó bốc quá. Đây trong những cái khạp này đều là khạp nước mắm đấy bà con đó. Chết tôi rồi. Dạ đây là cái cơ sở nước mắm cá linh của dì Mười. Ở dưới đây thì mình đang hợp tác với khoảng 3 hộ. Tại vì như quý vị các bạn cũng biết rồi thì các cái hộ này thì họ làm cái nước mắm của họ là họ làm thủ công á, làm tại nhà gia đình, cho nên là cái thứ nhất là cái vị nó cũng với mình thì nó cũng hơi khác một xíu, cho nên là mình Ủa ngoài kia có đậy nắp, trong đây không có đậy nắp hả? Dạ cái này là nước mắm thành phẩm rồi anh. Nước mắm thành phẩm rồi. Trong cái trường hợp mà lỡ mưa đột xuất á, mình có thể bảo quản được tốt nhất. Có thể. Cái này là thành phẩm rồi hả? Dạ cái này thì đã ra nước mắm cốt rồi. Nhưng mà em còn đang phơi, trong giai đoạn em còn hơi đang phơi. Dạ. Còn phơi bao nhiêu nắng nữa? Dạ phơi cũng cái này phơi nếu mà đạt được cũng phải tầm nửa tháng. Nửa tháng hả? Dạ. Cũng phải nhiều quy trình, rồi mình phải lọc lượt thì cũng phải qua 3-4 giai đoạn nữa. Dạ. Rồi cá linh mình lấy về xong mình này ướp muối. Dạ đúng rồi. Mình tự nhiên luôn. Ủ tự nhiên luôn. Dạ. Đó cái điều mà làm cho mình thích nhất là cái quy trình sản xuất nước mắm cá linh ở tại Hồng Ngự Đồng Tháp này là ủ chộp tự nhiên. Dạ. Đó, vậy chính vì vậy cho nên là mình nghĩ rằng là tất cả những cái thứ gì bây giờ mà là quy trình mà làm theo tự nhiên, thuận theo tự nhiên là đều rất là tốt cho sức khỏe đó. Làm bằng thủ công truyền thống là thấy nó an toàn. Và bàn tay mình làm ra thì cái gì nó cũng an toàn. Và trong những cái video trước đây mình cũng hay chia sẻ với quý vị các bạn đó, thì là mình hợp tác với các cái hộ giống như ở dì Mười này thì hay là bên chỗ nước mắm hay chỗ Bích Tuyền là ở đây họ sản xuất ra cái nước mắm cốt theo cái phương pháp truyền thống, rồi xong là mình cũng với cái đội ngũ nghiên cứu và phát triển của mình cùng điều chỉnh lại một chút xíu cái vị để làm sao mà phù hợp với cái người tiêu dùng, và đặc biệt là cái khẩu vị của mình á, thì mình có can thiệp thêm một chút xíu thôi, còn lại toàn bộ cái quy trình sản xuất nước mắm nhĩ cốt là nằm ở phía bên này. Mời em xem. Cái này em đang phơi nên là cái độ trong của nó thì có thể là nó không được trong như cái. Dạ. Cái này đang phơi. Thơm quá. Dạ. Mời anh ngửi thử. Mùi quá đã. Mùi này là mùi cá hoàn toàn. Mùi cá đúng. Cho nên là cái mùi cá, cái mùi này nó lưu hương lâu lắm á, mình hay nói đùa á. Cái mùi này nó lưu hương lâu lắm, 24 tiếng chưa hết. Dạ đúng rồi, 24 tiếng. Dính vào tay rồi là. Đó giống đó, bởi vì cái chai nước mắm mà nhĩ cá linh Mekong mà của mình của Colorman đó, bà con mở cái nắp ra mà nó dính vô tay là coi như là ngủ một giấc tới sáng mai vẫn chưa hết mùi. Cho nên là trước khi mà lên giường mà ngủ với lại bà xã hay là ông xã thì quý vị các bạn nhớ nha, đó phải kỹ lắm chứ cái mùi hương nó lưu lâu lắm. Thơm dễ sợ luôn. Trời, nãy nhảy xuống vớt giống như bị cảm vậy trời. Hay quá. Là cái này là ok rồi phải không em? Dạ, cũng chưa nữa. Chưa nữa. Theo mấy bạn thì anh thấy ở bên ngoài á, bên ngoài là có nguyên cái dàn lưu bên ngoài đúng không? Dạ.
Là cái đó là mình mới ủ đó. Mới ủ thôi. Dạ, rồi xong rồi cái vô tới đây là dạ. Mình vô trong đây thì mình là đã là còn khoảng nửa tháng nữa mới xong. Dạ. Mình chia ra giai đoạn vậy hả? Dạ, mình chia ra. Ở trong ngoài đó thì mới xong mình nào đạt cái độ mà hoài gì quyện của nó. Thường em để ngoài đó bao nhiêu tháng? 1 năm hơn. Đó. Tùy theo cái kích cỡ cá rồi giai đoạn cá nữa, mình phải có cái kinh nghiệm á. Mình biết á là mình phải coi được cái kích cỡ cá gì cá lớn gì như thế nào, cá chiều dừa thì nó sẽ có giai đoạn nút ngắn hơn. Nói thì cá lớn thì xong mình cảm thấy là mình phải khuấy đảo liên tục. Trong giai đoạn đó mình vừa phơi nắng vừa khuấy đảo bằng tay hết. Xong rồi cái mình đem vô là mình phải chiết rót nhảy, rút lù nhảy xong rồi mình qua quá trình mình phải lọc lắng lượt. Mình mới đem ra mình phơi như vậy. Xong phơi như vậy rồi mình qua quá trình mình đem vô bắt đầu mình cảm thấy nó đúng độ thơm, mùi thơm, màu sắc rồi độ mặn rồi độ ngọt của nước mắm mà ra đó nó đúng đảm bảo được á, qua cái cảm quan của mình, xong mình mới lấy mẫu mình đi kiểm nghiệm rồi mình mới lọc lắng tiếp tục nữa, lượt qua nào cảm thấy đạt thì mình đó. Cái đây đó là chính như vậy, cho nên là tất cả mọi sự thẩm định là đều là theo cái trực giác, theo cái trực quan của những cái hộ của những cái nhà sản xuất mà kiểu gia đình, giống như em tên gì? Em tên Diệu. Diệu hả? Là gì của dì Mười? Dạ con. Giống như dì Mười vậy đó. Chính vì vậy cho nên là đôi lúc á, các cái sản phẩm mà nước mắm mà các hộ địa phương mà họ làm theo cái quy trình thủ công vậy đó, đôi lúc là cái nó cái gì 18 110 chứ không phải là cái nào nó giống như cái nào, nó không có thể đồng bộ được giống như là cái nước mắm mà họ sản xuất theo kiểu công nghiệp, đúng không? Đó, cho nên nếu mà mình nhiệm vụ của mình là làm sao mình phối hợp với là các cái hộ này để có những cái quy trình sản xuất theo kiểu tự nhiên, theo đúng cái tự nhiên để cho nó đảm bảo và nó tốt cho sức khỏe, nhưng đồng thời làm sao mà mình ứng dụng công nghệ vô để mình kiểm soát được là cái mức độ mà bình ổn của nó, ổn định của nó, tức là vị nó giống như nhau, vô ra 1000 chai thì giống 1000 chai, thì cái đó cần phải có một chút cái sự can thiệp của công nghệ và kỹ thuật. Cái đó đúng không em? Đó. Đây chắc chắn quý vị các bạn sẽ hỏi ủa vậy người ta làm vậy rồi vô anh Colorman hợp tác kiểu gì vậy? Thưa, thứ nhất là mình sẽ cho cái đội ngũ kỹ sư mình vào cùng phối hợp với anh chị để điều chỉnh vị. Tại vì cái vị có khi có hôm một số cái vị thủ công mà có khi nó mặn, nó không có đồng đều, nó hơi chênh một chút xíu, thì hôm nay thì bà con mua một chai, bà con nói ủa sao hôm nay cái này nó vừa ăn quá, qua hôm sau cái bà con nói ủa sao nó hơi mặn, rồi có hôm thì ủa sao nó hơi nhạt, ví dụ vậy, thì phải có cái sự hỗ trợ của công nghệ đó, công nghệ và kỹ thuật đó. Nói chung thì tụi em làm cái được, chứ có khi là nó không có được bài bản, không có được mắc xích á, không có được đầy đủ như bên dạ. Rồi cái thứ một cái nữa rất là cần thiết đó là cái việc truyền thông và tiếp thị. Nhiều khi mình có một cái sản phẩm rất là tốt đó ở đây thì thật sự là rất là tiếc là mình chỉ mới kết nối được với 2-3 hộ, vài ba hộ ở dưới Đồng Tháp thôi, mà hy vọng rằng là sang năm nếu mà bán tốt hơn nữa thì mình hy vọng là sẽ hợp tác với nhiều hộ nữa, không chỉ ở Đồng Tháp mà còn ở An Giang, ở đâu có cá linh thì hy vọng là sẽ có ở đó có Colorman. Dạ, chào cô. Gì mẹ hả? Dì Mười đấy hả? Dạ. Dạ, hân hạnh. Trời, dì Mười chắc tưởng già lắm á. Chắc là tưởng dì Mười chắc là lớn tuổi lắm á. Mình là làm cái cơ sở mình bao nhiêu năm rồi chị? 2017 đó dạ. 2017 hả? Ủa, vậy cũng mới mà phải không? Như hồi xưa thì làm thời mẹ của mẹ của chị. Dạ. Dì năm nay 54 tuổi. 54 hả? Dì xưng chị đúng rồi. Được rồi. Em 53. Gì hả? Dạ. Đâu có kêu bằng gì dữ hả? Dạ chị. Dạ. Nhưng mà ở dưới đây người ta kêu dì Mười. Dì Mười, tại vì ở đây nói chung là vòng nhưng mà cái này là cái nghề này là chắc chắn là từ thời ba mẹ đúng không chị? Từ thời mẹ. Nhưng mà mãi tới 2017 chị mới bắt đầu chị làm lại hả? Là tại vì cũng mấy đứa con á. Dạ. Nó nói mẹ ơi, mẹ truyền ngày tạo cho mấy đứa con để thôi sau này mấy đứa con không biết gì hết. Dạ. Rồi thứ hai nữa tại vì trên xã đó nó làm việc đó, cái ta kêu khởi nghiệp cho xã. Dạ. Có cái ngành nghề gì truyền thống
ở quê mình đó. Ừ. Thì cái nó về nó kêu đấy, giờ mấy con mà theo thì nó cực lắm, phải chịu cực mới được. Để nói thì mẹ dạy đi rồi tụi con từ từ làm theo. Dạ. Dạ. Giờ là có mỗi cô Diệu là Dâu. là dâu. Ừ. Nhưng mà theo nối nghiệp chị. Trai. Dạ. Thằng trai nó cũng theo nó Bạn ghê là con trai á. trai. Dạ. Nó cũng đứng nấu rồi làm được. Dạ. Diệu thì nói chung nó đi làm việc á. Dạ. Nó đi nhiều giờ về thì phụ được, nào là làm tiếp được thì làm. Mình thì một năm sản lượng mình được bao nhiêu khoảng nhiêu chị? Hồi mấy năm trước thì nó khoảng 15 tấn à. Ừ. Dạ. Năm nay ít hơn hả? Năm vừa rồi á, năm nay mua ít, năm Dạ. vừa rồi á mua ít, nhưng mà năm nay là cố gắng mua, tại vì nó nói có hợp đồng với chú, thành ra dáng cố gắng mới nó đi lên. Dạ. Trên, Phải đi kiếm cá đúng không chị? Dạ. Của mấy ông miên người ta thả đáy không á. Dạ. Chứ mình ở đây là mình không có con nào luôn, không mua được luôn. Tại vì nước nó nhanh quá, lúc đầu không có, cái sau cái có cái nó ập về cái hết luôn. Nha, giờ nó được có ít chục ký thì người ta bán cho mấy người dân người ta mua ăn rồi đó. Dạ. Chứ không được nhiều cho mình. Đó, gian nan lắm nha bà con. Chứ nếu mà làm ở nhà ăn chơi thì được. Chứ còn nếu mà làm để đủ để sản lượng, để sản xuất, để cung cấp cho thị trường cho bà con thì vô cùng khan hiếm luôn. Đó, dì Mười chia sẻ đó là giờ là phải đi lên tới biên giới để mà Tịnh Biên. Là Tịnh Biên. Đó nay mua bên Tịnh Biên. Dạ. Rồi bây giờ là mình mua ở bên cánh Thường Phước nè. Rồi cũng là miên người ta thả, xong rồi mấy người ở đó mình hổm hai vợ chồng nó đi qua tới bên đó, cái thấy người ta mà đang thả cái đáy gì đó, cái bắt đầu đi qua vô nói chuyện người ta. Hỏi dặn chừng nào mà cá chạy, có cá là báo người mình. ta liên hệ mình. Dạ. Trời ơi. Mấy dài mới có chạy nhiều. Dạ. Thôi hy vọng sang năm là có nhiều các cái hộ của các cái đồng bào Campuchia mà ở đây thì hy vọng đóng đáy nhiều đóng đáy nhiều để mình làm nước mắm cá linh nhiều. Dạ mà con có mấy cái đáy đó cá nó mới đẹp. Dạ. Cá đẹp, cá đều hết sức tốt cá. Cá đẹp là nó đều hả chị? Cái kích cỡ nó bằng đều, dạ. mà nó không có lộn cá lặt vặt. Dạ. Xong rồi nó không có rác. Còn mà ở trên cái đồng ruộng á thì rác nó nhiều lắm. Nhưng mấy ông ta đánh lưới thì nó có rác nhiều. Còn mình đặt được mấy ông thả đáy thì hồi xưa ở đây xong mình nè. Là mẹ của tôi là thả đáy. Dạ. Giờ cái sau cái tới nước mà tháng 10 là kêu bằng đóng cái giọ đó để bửng, là ở trong đồng mà nhiêu cá là nó ra là mình bắt nhiều lắm. Còn bây giờ ở đây đồng sông mình không có. Chỉ là có sông trên Campuchia mới có. Trong mình có ít lắm. Rồi chắc giờ đi vô mình coi cái ủ muối hả chị? Dạ. Ủ muối mình lại đó. Ủ muối đi rồi, đi ở đây coi ủ muối nè. Úng ơi. Dạ kính thưa quý vị, các bạn là thực sự nói thì nghe nó đơn giản, nhưng mà để làm ra những cái lít nước mắm cá nhị, lít nước mắm nhĩ đã khó, làm ra nước mắm nhĩ cá linh lại còn càng khó hơn. Quý vị các bạn thấy là bây giờ nguồn cá không còn nữa đó, bây giờ nó khan hiếm lắm, mà năm nay mùa nước càng ngày nó càng cũng thất thường. Mỗi năm mà nước về rất là lớn thì cá linh cứ theo vậy mà về. Bây giờ là phải đó, như dì Mười chia sẻ là từ Hồng Ngự này phải chạy lên tới Tịnh Biên, rồi lên tới Tịnh Biên An Giang để kiếm cá này, mà các cái đồng bào Campuchia, đồng bào họ gọi là người Miên tới đồng bào Campuchia đó đóng đáy. Đó, đóng đáy thì mình mới lấy được cá đều, mà cá đều thì nó mới ngon, gọi là cá đẹp á. Rồi đây là nãy đi trên đường vào chúng ta thấy những cái lu ha, những cái lu, những cái khạp như vậy đó. Đây những cái lu bên trong không có gì hết, một cái lu mới tinh luôn. Bây giờ chúng ta sẽ được chứng kiến cái quy trình ủ chượp muối theo phương pháp thủ công truyền thống.
Ở đây là muối hột. Ủa cái muối này là mình lấy ở đâu vậy em? Muối Ba Tri. À, muối Ba Tri Bến Tre hả? Ồ. À, cũng là muối của miền Tây mình luôn chứ không phải muối miền Trung nha. Coi như sản phẩm này là sản phẩm rặt miền Tây luôn. Bao nhiêu lít thì chị nhớ? Chị nhớ tấn hả? Chị nhớ tấn cá thôi. Dạ. Nhớ tấn cá. Năm trước là 15 tấn. Dạ. Mà vừa rồi bằng nửa của. Ủa là cái đợt mua rồi hả? Được có 7-8 tấn thôi. Nhưng mà năm nay thì hy vọng bằng năm ngoái không? Bằng cái năm 15 tấn không? Có thể hơn. Có thể hơn. Rồi mình dám cố gắng. Dạ. Tại vì bây giờ mình đăng miễn có ai liên hệ nó đăng lên đó, người ta có cá đó, người ta liên hệ nó. Dạ. Ồ, qua đấy hả? À, đây qua đây coi cá nè bà con. Ồ, cá kìa. Một cái bồn này bao nhiêu ký ta? Dạ, bao nhiêu? 200 ký hả? Dạ. Ồ, một cái thùng xanh gì 200 ký. Sáng mới sáng này ủ hết 1,5 tấn rồi. Ồ. Sáng này tại có sớm người ta đi khuya đó, hồi khuya cái người ta chở tới sớm 4 giờ là vô cá. Nó chở xe tải tới. Chỉ mấy cái cọng cỏ. Nhưng mà mình làm cái này là quanh năm luôn, mình cứ phải ngày nào cũng như ngày nấy vậy ha. Cái làm mắm thì ngày nào cũng phải làm. Dạ. Còn cá thì mình chỉ được mấy tháng này thôi. Dạ. Sau nữa là mình không phải ủ nữa mà chỉ là lo sản xuất ra. Dạ. Ngày nào cũng phải ra chăm nó đó. Có nắng, phải có nắng. Có nắng dở rồi đảo. Gọi là nấu á, gọi là mình trộn mình phơi nắng, nó gọi dùng cái từ gì nè ta? Hôm trước mình đi ở miền Trung á ta, quên mất rồi. Có cái cô mà dùng cái máy của mấy cái người ta làm người ta dùng tấm năng lượng mặt trời. Dạ. Có máy. Ta dùng năng lượng mặt trời gọi là nấu hay sao đó, không phải nấu cái gì ta? Con cá linh tròn gì là con cá linh. Dạ. Cá mình ăn, người ta móc hàu ăn. Dạ. Cá đó là tốt nhất. Đây nè. Bên này là ngon hơn nè, cá này đều ngon. Hôm qua nó chạy cá linh tròn không. Cái bữa nay cái đó nó hơi lộn. Dạ. Đó, cá linh là con này, cái này mới ngon đó nha bà con. Đấy. Nó đều tăm tắp luôn. Cá linh tròn. Mà nó còn nhỏ nữa. Còn gọn. Càng nhỏ nó còn ngon đúng không chị? Dạ. Còn con mỗi năm tháng 10. Dạ. Cái tháng sau á, giờ tháng 9 á. Làm cá nó lớn lắm. Dạ. Thì nó mỡ quá đi. Dạ. Nó không cái độ mình ủ ra mà ra thành nước mắm á, cái độ ngọt của nó không bằng con cá non, cá nhỏ. Cá nhỏ cỡ về là ngon nhất. Dạ. Nhỏ quá thì nó cũng không bằng nữa. Cho coi lại này nè rồi sao? Đây. Bởi vì là cá tốt nhất. Dạ. Đó, cái này là giá tốt nhất, là cá tốt nhất nè. Kêu là mình cứ coi con cá. Này là thượng hạng luôn đó. Nhưng mà đôi lúc mình cũng phải sa cạ chứ mình đâu có thể nào ấy được ha chị ha, đúng không? Nếu lỡ có bị không. Chứ không thể nào nếu cỡ này là nếu mà con vậy không là mừng lắm. Dạ. Ta đem lại hồi sáng 1,5 tấn là vậy không đó. Dạ. Là được bữa nào mà được cá đó là mừng
Còn nó lộn thì cũng phải mua, nhưng một năm thì cũng một năm chỉ cũng chỉ có 2-3 tháng này thôi đúng không chị? Rồi cứ vậy mà làm thôi. Nếu mà cái nước nó lên đúng theo cái thời tiết tháng 7 là nó lên nhiều á, là cá lúc đó là cá non. Mà hôm nay nó lên nước trễ đó, thành ra nó trễ tới giờ. Chứ lúc này hiện giờ là cá mọi năm là nó bự gì hết. Tại đúng đó là đầu mùa đó, đầu mùa là tháng 7. Mà giờ tới tháng 9, tháng 10, tháng 9 rồi mà cá vẫn còn nhỏ, tức là tức là nó lên không có đều á, chứ không đúng ra giờ này nó phải lớn rồi. Sớm nó đẻ sớm, nó lớn. Nó mau lớn lắm. 10 ngày là thấy nó khá. Bởi nên là cá linh non nó mới quý. Đúng không chị? Cá linh non cá linh non mới quý. Thì nó có trong vòng 2 tháng là nó lớn rồi. Nó lớn bự thì hết kêu cá linh non rồi. Cái đó kêu cá linh già. Nhưng mà cá linh đó thì đâu còn làm nước mắm được nữa hả? Cũng được nhưng mà không ngon. Bằng. Không ngon bằng. Nó cũng không ngon được. Thì hồi lúc mình mua cá nhỏ này mà mình mua không được nhiều thì mình cũng phải mua cá lớn. Tháng 10. Đó là tháng người ta làm con mắm đó. Làm con mắm sống, mắm cá linh ăn. Thì lớn quá thì phải làm mắm cá linh. Rồi, múc xong rồi. Còn cô bác nghe dì Mười chia sẻ thấy đúng rồi. Kỳ công. Cho nên mình cái điều mình đang lo nhất là nếu mà muốn làm số lượng lớn, muốn làm sản lượng lớn nữa là phải có cá. Đầu tiên là phải có nguồn cá. Mà cái nguồn cá bây giờ nó khan hiếm như vậy. Chứ còn nếu mà nhiều hồ làm thì cũng được, nhưng mà hồ làm cũng chẳng có cá mà làm. Cứ một thùng cá là một lớp muối hả chị? Rồi hết một xô cá vậy là tiếp tục 2 lớp muối. Hồi đó bà già đó làm mắm nữa. Làm mắm bán cho lái người ta về Cao Lãnh với thành phố. Người ta làm, người ta dựa người ta bán lại. Mướn người ta làm cắt đầu để làm mắm. Một cái lu này là khoảng bao nhiêu ký cá ra chị? Chị tính này. 150. 140. Nó tùy cái lu nó. Đó nó dao động 150, 140. 150, 140 ký cá.
Mà nó ra được bao nhiêu lít ta? Được nhiêu? 70 lít thôi em. Ồ, 150 kg mà được 70 lít. Ồ, ít quá vậy ta. Nó sắc lắm. Dạ. Cái lúc mình phơi nắng mà tới mà được để đem vô nhỉ là nó giật xuống còn ít xíu à. Dạ. Mà trong khi đó cái đó nó còn cái xác cái xương của nó nữa. Dạ. Cái mình đem về mình vô mình nhỉ ra mình phải đem ra phơi nắng nữa cái nó sắc thêm một đợt nữa. Dạ. Bởi vì nó còn giờ ít lắm. Số người ta biết ăn ta mới Mắm nhĩ mà nhĩ cá cơm là cũng đã đắt rồi. Muốn chi là nhĩ cá linh nữa. Dạ. Cá cơm cá biển thì nó lúc nào cũng có rồi. Dạ, dạ. Cá linh này chỉ có năm có một mùa. Dạ. Nhưng mà không đủ rồi. Đâu không có nữa. Muốn mua cũng không có. Khổ là giờ mà cá linh không nuôi được á chứ. Nó chỉ có dạ. Mấy ông nhà nước cũng làm thử cũng đang nghiên cứu ha mà chưa được. Mà chưa thấy ai làm. Ủa không lấy nước ra uống hả Diệu? Vì chừng nào mình mới lên về thành phố là? Dạ ngày mai gì? Đúng không? Dạ. Như 53 tuổi mà mấy đứa con hình như thấy lên dạ. Xíu à hả? Dạ em 3 đứa. Thấy còn nhỏ ha. Dạ. Có đứa lớn nhất thì con trai lớn thì năm nay 20 mấy rồi. Vậy hả? Dạ. 2 đứa nhỏ. Thấy 2 đứa nhỏ. 2 đứa nhỏ 9 tuổi 8 tuổi trời. Chị biết luôn hả? Có coi á lên. Ồ cái ao đó là nhà mình đào ra hả chị? Ao đó là nhà của bà già hồi xưa. Ồ. Cái, Nhà có cái ao đã dễ thương quá. em Út. Thả cá dưới luôn. Cá. Dạ. Thơm quá. Cái mà mình. Dạ. Mình cỡ khoảng 10 bữa nha. Dạ. Là mình đi thôi, mình đi quậy đi cái dầm mình đảo vậy nè. Dạ. Thơm thấy mất ghiền luôn á. Thơm tới mất ghiền luôn. Thơm lắm. Giờ thì nó còn nghe cái mùi cá xanh còn cái nó muối dạ. Cá nó hòa quyện rồi cái nó giả rồi đó. Ồ lạ ha, xài muối ba tri ha chị. Muối mình mua lơ mơ đó. Cá nó không đúng là nó không đắng. Nó đắng. Thì ra nó ủ lơ mơ nó hư. Dạ. Phải mua cái muối cái chủ người ta. Dạ. Cho nó bảo đảm nó không có nó dốc mình mới được. Dạ. Ngay là cả cái người mà cung cấp muối là cũng phải muối ruột á. Phải uy tín á, phải không chị? Dạ. Mình không thấy nói mình thấy người nào chạy ngang cái mình mua hoặc là mình ra mình mua. Dạ. Tiệm thấy cái mua là được. Ồ, cá đẹp quá. Này gọi là cá đẹp. Cá đẹp cũng đều. Lúc đầu em thấy ở bên lúc đầu chị có 2 ca muối thôi. Càng về sau là 3 ca hết ta. Lại đó. Lên trên mình dạ. từ cái mình cái từ nó xuống. Trên nước nó thấm xuống. Rồi.
Hết chưa? Hết cô thẳng chưa? Xong vậy. Rồi xong một lu rồi đó. Cho tắm. Đây gọi là chụp hình xạo. Rồi trên tấm ngang cái này. Rồi. Đây cái dầm. Bà con cô bác, đây là cái dầm để mà để mà quậy nè. Đó. Dầm để mà tán cá với muối nè. Rồi, kính thưa quý vị các bạn, chắc là mình nghĩ một cái video này xin cũng ngắn gọn thôi. Nhưng mà cũng muốn chia sẻ với quý vị các bạn là đó, thấy thì đơn giản ha, nhưng mà thực sự để làm ra một cái để có được những cái chai nước mắm nhĩ cá linh mà thật là thơm ngon, để cho tất cả chúng ta ăn không đơn giản một chút xíu nào đó. Và tình hình là như quý vị các bạn cũng thấy rồi đó, đây là những cái hộ những hộ như dì Mười, những hộ thủ công còn sản xuất cái nước mắm cá linh này không có nhiều, đếm trên đầu ngón tay. Và thật sự mà bây giờ muốn có cá linh nhiều cũng không có nữa đó. Có thể có một số hộ cũng sẵn sàng làm đấy, nhưng mà cái nguồn từ đâu ra. Thứ hai nữa là về mặt gọi là truyền thống, đây là nước mắm làm theo phương pháp truyền thống mà cha truyền con nối, rất là khó. Cho nên chính vì vậy là lý do tại sao mà cái nước mắm cá linh nó giá trị và nó đắt đỏ như vậy. Chắc là quý vị các bạn cũng đồng tình thôi, kiếm đâu ra đó. Một năm chỉ có một mùa, cá biển thì có quanh năm, còn cái này một năm mới có một mùa được 2-3 tháng, mà tình hình này nước nôi càng ngày càng ít, cá linh về thất thường, cho nên là rất là khó để có được những chú cá linh đẹp, thân tròn để làm ra một cái nước mắm cho nó thật là đạt chuẩn vị, rất là khó vô cùng. Xin chia sẻ với quý vị các bạn những cái một vài hình ảnh tư liệu, còn lại là còn rất nhiều bí quyết để ra một chai nước mắm ngon nữa. Cái đó xin được giữ lại cho những cái gia đình làm những hộ dân truyền thống này, và cũng xin giữ lại cho Coleman nữa chứ, đúng không? Chào tạm biệt quý vị các bạn. Nước mắm nhĩ cá linh Mekong 195.000 đồng một chai nha. Mọi người ủng hộ nhé. Đặt nước mắm nhĩ cá linh Mekong lần 2 195.000 đồng một chai. Lần 3 195.000 đồng một chai. Quý vị các bạn đặt hàng nha, tại vì limited, hết mùa là hết cá. Dạ, khó lắm. Đặc biệt là trong cái mùa Tết nữa, sắp tới nữa, Tết rồi, Tết là những cái món quà như vậy là còn cái gì quý hơn nữa để tặng cho gia đình, cho người thân, cho bà con cô bác, những bậc trưởng thượng. Những cái chai nước mắm mà cá linh đến từ vùng đất Mekong này, đến từ vùng đất Đồng Tháp này, quý vô cùng bà con cô bác. Dạ, xin chào tạm biệt. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Anh đứng đây.